Un peu de la face et ça va être un topo un petit peu pratique, on va dire, parce qu'après les images que l'on a vues ce matin, qui sont de la haute technologie, moi je vais être un peu plus terre à terre et vous montrer un petit peu les petites astuces pour examiner la face. Dạ, buổi chiều ngày hôm nay thì bác sĩ Pasco sẽ trình bày với chúng ta một số những cái kiến thức về siêu âm mặt thai nhi và nó có tính chất khá là thực hành. Alors l'examen de la face, il peut être difficile, essentiellement dû à la mauvaise position fétale. C'est la porte ouverte à de nombreux syndromes. Là những cái triệu chứng khi siêu âm mặt thai nhi có thể phát hiện ra và nó có thể gặp ở trong các cái hội chứng khác nhau. Les signes échographiques sont quelquefois mineurs et frustres. Đôi khi chỉ là một số những cái dấu hiệu thoáng qua, một số những cái dấu hiệu mờ nhạt thôi. C'est essentiellement au deuxième trimestre qu'on va faire un peu le diagnostic. Chính vì lẽ đó là trong cái siêu âm quý 2 thai kỳ thì chúng ta sẽ làm kỹ lưỡng hơn một chút đối với lại mặt của thai nhi. Et de plus en plus, lorsqu'on a une anomalie de la face, on en réfère au centre de diagnostic anténatal parce que ça va engendrer un certain nombre de consultations à la fois génétiques, chirurgicales et obstétricales. Và dần dần thì chúng ta có cái kỹ năng siêu âm mặt thai nhi tốt hơn và chúng ta dần chúng ta có thể phát hiện ra cái bất thường mặt thai nhi. Và khi phát hiện ra cái bất thường như vậy thì chúng ta nên gửi tới các cái trung tâm chẩn đoán trước sinh lớn, nơi mà có cái sự họp mặt của các chuyên gia về phẫu thuật, về di truyền. Alors, simplement un petit rappel embryologique pour bien comprendre ce qui se passe au niveau de la face. L'organisation de la face fétale se fait à partir de plusieurs niveaux, que ce soit au niveau céphalique, au niveau des vésicules, au niveau des arcs bronchiaux ou au niveau du thorax. Et lorsqu'on a compris un petit peu cette évolution, cette convergence embryologique au niveau de la face, on va comprendre un certain nombre d'anomalies qui vont survenir au niveau de la face, que ce soit au niveau du pôle céphalique ou au niveau du pôle inférieur, au niveau des mandibules par exemple. Và để bắt đầu với lại giải phẫu vùng mặt thai nhi để chúng ta có thể có một cái nhìn chính xác hơn về các bất thường vùng mặt thai nhi thì chúng ta có thể quay trở lại một chút với nguồn gốc phôi thai của vùng mặt thai nhi thường là sẽ được xuất phát từ phần trên của phôi và cùng với lại cái phần trên của phôi và một cái phần giữa của phôi, và từ đó nó sinh ra một số những cái bất thường khác nhau liên quan đến các cái bất thường vùng mặt thai nhi. Alors, quid à quel moment cet examen va pouvoir être possible avec les machines modernes que l'on a actuellement? C'est vrai que le premier trimestre devient abordable pour dépister un certain nombre d'anomalies. Je vais vous en montrer un certain nombre. Mais on va privilégier l'examen en 2D. Và nhờ có cái sự tiến bộ của các cái dòng máy siêu âm hiện nay mà chúng ta có thể chẩn đoán, có thể siêu âm mặt thai nhi sớm hơn như là ở quý 1 thai kỳ. Và ở cái thời điểm này thì cái siêu âm sử dụng có hiệu quả nhất chính là siêu âm 2 chiều. L'examen au premier trimestre, on va essentiellement le mettre en place pour un diagnostic, surtout lorsqu'il y a des antécédents familiaux. Và trước khi thực hiện siêu âm mặt thai nhi thì chúng ta cũng nên hỏi bệnh nhân về tiền sử gia đình cũng như là quan sát cái người phụ nữ mang thai để xem là có cái dấu hiệu gì đặc biệt không. Et de toute manière, ça va déclencher un premier examen morphologique global du fœtus. Và nếu trong gia đình người ta có cái tiền sử gì bất thường thì chúng ta có thể tiến hành khảo sát mặt thai nhi sớm hơn ngay ở quý 1 thai kỳ. Alors qu'est-ce que au premier trimestre, on va se référer aux coupes qui sont demandées et en particulier la fameuse coupe de la longueur crânio-caudale qui doit passer par certains éléments de la face. Et c'est sur cette coupe-là déjà que l'on va pouvoir éventuellement déclencher un certain nombre d'anomalies. Và ở quý 1 thai kỳ thì ở cái đường cắt đứng dọc giữa để đo chiều dài đầu mông thai nhi thì rất may là nó lại đi qua về phía vùng mặt và chúng ta có thể quan sát ghi nhận một số những cái dấu hiệu gợi ý cho các cái bất thường mà chúng ta có thể làm rõ về sau. Les repères de cette longueur crânio-caudale, c'est le pôle nasal, le maxillaire supérieur et puis le pôle mentonnier qui doivent être alignés et dans le bon plan de coupe sagittale de la longueur crânio-caudale. Bởi vì là để đo chiều dài đầu mông thai nhi thì chúng ta cần phải có cái đường cắt qua đầu mông thai nhi chuẩn, mà để có cái đường cắt chuẩn này thì chúng ta bắt buộc phải nhìn thấy thứ nhất là cái mũi, thứ hai là xương hàm trên, thứ ba là xương hàm dưới. Ba cái này nó cùng trên một mặt cắt
và nó cùng cái mặt cắt mà chúng ta có thể đạt được để đo chiều dài đầu mông. Et on va se rendre compte qu'en utilisant les machines modernes actuelles, en utilisant en particulier le triplan, non pas tant le surfacing, mais le triplan, on arrive à retravailler la sagittalité, c'est-à-dire qu'on soit bien sagittal ou orthogonal, et ça va permettre de voir un certain nombre d'éléments dès le premier trimestre. Và một cái gợi ý của ông ấy khi siêu âm mặt thai nhi trong quý 1 thai kỳ, đấy là sử dụng cái mốt trên máy siêu âm hiện đại mới có, là cái mốt 3 mặt cắt. Để ngoài cái đường cắt đứng dọc giữa thì chúng ta còn có đường cắt ngang qua vùng mặt thai nhi để chúng ta có thể khảo sát được rõ hơn. Vous voyez, sur ce plan de coupe, en partant du plan de coupe sagittal, on arrive à reconstituer, c'est pas reconstituer là, c'est revoir certains éléments, comme ici au niveau des orbites. Và từ cái đường cắt đứng dọc giữa cơ bản kia thì đối với lại cái mốt 3 mặt cắt của máy siêu âm hiện đại thì chúng ta sẽ có cái đường cắt phía bên trên là sagittal, là đường cắt đứng dọc giữa, phía dưới đường cắt ngang thì đi qua hai cái nhãn cầu của thai nhi, và chúng ta có thể khảo sát luôn trong lúc mà chúng ta siêu âm qua đường cắt đứng dọc giữa. Alors au premier trimestre, moi, lorsque je montre des images en triplan, j'indique un petit signe du premier trimestre qu'on doit retrouver systématiquement. C'est ce que j'appelle, c'est ce que j'appelle le triangle nasopalatin. C'est cette petite structure, vous voyez, entre les os propres du nez, le massif facial et le palais, qu'on retrouve très facilement au premier trimestre et qui renseigne relativement de façon importante sur certaines anomalies. Je vais vous les montrer. Một cái hình ảnh mà giúp ích cho chúng ta rất nhiều trong quá trình làm siêu âm, siêu âm quý 1 thai kỳ, đấy là cái hình ảnh tam giác tạo bởi mũi và xương khẩu cái. Et lorsqu'on regarde bien ce cliché-là, on voit bien le massif facial, le palais qui est là, et les deux branches des mandibules, parce que le plan de coupe passe légèrement en arrière des os propres du nez. Và từ cái hình ảnh siêu âm này thì chúng ta có thể khẳng định rằng là có xương sống mũi thai nhi. Et lorsqu'on étudie ce plan de coupe sagittal, dès ce plan de coupe sagittal, au premier trimestre, là j'ai emprunté un certain nombre d'iconographies qu'on va revoir autour du topo, et on peut d'emblée être attiré par certaines anomalies, comme un rétrognatisme ou un défect au niveau du palais, qui se soit sur le palais antérieur ou sur le palais postérieur. Và từ cái đường cắt đứng dọc giữa này, về lý thuyết mà nói, chúng ta có thể phát hiện ra sớm một số cái bất thường như là cằm nhỏ, rồi như là tổn thương ở xương khẩu cái của thai nhi. Là un exemple, c'est un exemple d'anomalie que l'on avait eu dans le service, où d'emblée on était intrigué par un front un peu plat, des orbites qui étaient resserrées, un hypotaylorisme, et puis au niveau du pôle céphalique, une holomproencéphalie. Và chúng ta có thể nhìn thấy một số bất thường sớm trong não thai nhi, hoặc là một số bất thường nhãn cầu như là mắt gần nhau, mắt xa nhau. Un autre exemple, là sur la partie droite, on a un rétrognatisme franc. Alors simplement sur l'examen en 2D, on voit très bien que la mandibule est vraiment pas dans le même plan que l'axe naso-palatin. Và trên cái hình ảnh siêu âm mà bác sĩ Pasco vừa chỉ thì chúng ta có thể thấy rằng là xương hàm dưới thai nhi không cùng nằm trên một mặt phẳng với lại xương trán và xương mũi và xương hàm trên. Chính vì lẽ đó là một trường hợp mà cằm nhỏ, cằm tụt ạ. Et lorsqu'on compare entre une image en 2D et une image en 4D, je trouve que l'image en 2D est beaucoup plus marquante et beaucoup plus, j'allais dire, significative qu'une image en 4D. Và nếu mà so sánh giữa siêu âm 2D và siêu âm 4D để chẩn đoán cái bất thường này thì rõ ràng rằng là cái hình ảnh siêu âm 2D thì gợi cho chúng ta khả năng chẩn đoán cái bệnh lý này dễ dàng hơn nhiều. Donc au deuxième trimestre, c'est la période la plus importante où le massif facial va être examiné. Alors, quid des différentes recommandations qui sont proposées? Elles ont évolué au cours du temps. Entre les dernières datent de 2016 chez nous, mais lorsqu'on regarde les différentes j'allais dire, sociétés savantes à l'étranger, ils sont quelquefois beaucoup plus précis dans l'examen de la face que l'on est, nous, sur les recommandations actuelles, où on a simplement, sur les clichés standards,
ben, on n'a que le plan de la face et on n'a pas de franc plan de profil qui est recommandé, sauf lorsqu'on est en diagnostic. Và siêu âm 2D chẩn đoán quý 2 thai kỳ thì quan trọng hơn nhiều, bởi vì đây là cái giai đoạn mà chúng ta có thể phát hiện hầu hết các bất thường mặt thai nhi. Và theo như là cái khuyến cáo của CNEF thì đối với 13 cái đường cắt cơ bản mà không thể thiếu thì có một cái đường cắt cơ bản, đấy chính là cái đường cắt cơ bản qua cằm, mũi, đường cắt mũi cằm của thai nhi. Và không nhất thiết là phải thực hiện, có một chút thay đổi nhỏ, nghĩa là ngày xưa có thể chúng ta phải cắt cả cái đường cắt mặt nghiêng nữa, profile nữa, nhưng mà bây giờ thì người ta khuyến cáo là chỉ nên dùng cái đường cắt mũi cằm thôi, và chúng ta thực hiện thêm cái đường cắt mặt nghiêng profile khi mà chúng ta có nghi ngờ bất thường. Alors là, ce sont les iconographies que l'on nous demande. Certes, dans le texte, on peut indiquer que la face paraît normale, mais elle n'est pas précise. Và khi mà cái hình ảnh bất thường trên cái đó thì chúng ta có thể gợi đến một số cái bất thường rồi, nhưng mà để mà chính xác nó là cái gì thì chúng ta sẽ thực hiện tiếp một số cái đường cắt khác. Alors comment on va explorer cette face? Alors c'est une étude qui peut être segmentaire, anatomique, purement anatomique. Hein. On va reprendre élément par élément, c'est-à-dire étage par étage, au niveau des orbites, au niveau du nez, au niveau de maxillaire, les cavités buccales, l'oropharynx. On terminera bien sûr dans la face par regarder les pavillons auriculaires, parce que ça fait partie de l'élément qui peut être orienté vers des anomalies génétiques ou chromosomiques. Và từ cái đường cắt đó, nếu mà nghi ngờ bất thường thì chúng ta sẽ thực hiện cái đường cắt mang tính chất phân đoạn, phân khu theo từng cái bất thường mà chúng ta nghi ngờ đến. Ví dụ như là đối với lại bất thường vùng mắt, vùng mũi, xương hàm trên, khoang miệng, vùng hầu họng, vùng cằm hay là vành tai. Thế thì tùy vào những cái bất thường đó mà chúng ta có thể gợi đến các cái hội chứng, những cái hội chứng di truyền hoặc những cái hội chứng bất thường khác. Alors, quels sont les gestes que l'on va faire? Ben, en fait, il n'y en a que 4. C'est le plan sagittal. Và thực hành thì như thế nào? Thì thường là bắt đầu bằng cái đường cắt đứng dọc giữa. L'exploration de la face sur un plan transversal. Và đường cắt ngang mặt. Le plan axial. Và đây là đường cắt ASEAN, đường cắt ngang. Et le dernier plan, c'est le plan sous-mentonnier, qui est là le plus difficile parce que le fœtus peut avoir une position en extension, mais aussi une position fléchie, et qui rend difficile cet abord-là. Và cuối cùng là cái đường cắt mà đi từ cằm lên. Alors, quelles sont les images qui vont découler de ces plans de coupe principaux, hein? Le profil lorsqu'on a un plan sagittal, le plan transversal pour explorer la face et le plan sous-mentonnier qui permet d'explorer plus facilement le palais. Và ông bắt đầu bằng thứ nhất đường cắt đứng dọc giữa, thứ hai là đường cắt ngang đứng dọc nhưng mà từ bên chếch vào, và cuối cùng là đường cắt từ cằm lên. Alors cette exploration de la face, c'est une association d'un certain nombre de mouvements qui consiste à des rotations et des inclinaisons. Và từ cái đường cắt đứng dọc giữa thì ông chếch đầu dò sang bên cạnh để có cái đường cắt ngang mặt. Et vous voyez, alors je ne sais pas si vous le voyez bien, sur le cliché un petit peu en bas, ça ne déclenche pas, dommage. Le simple passage du plan sagittal au plan latéral permet d'explorer la face et le plan de coupe qui est de recommander, c'est-à-dire nez, bouche, menton. Và từ cái đường cắt đứng dọc giữa thì ông ấy quay ngang đầu dò ra, cũng vẫn với cái hướng đầu dò đấy thôi, nhưng mà nó chếch đi một chút thì ông ấy sẽ có được cái đường cắt tiếp tuyến với mặt và gọi là đường cắt mũi cằm. Alors là, j'espère que la vidéo va Alors, vous voyez le petit mouvement qu'il faut faire pour passer d'un plan sagittal à un plan qui explore la face. Là, on a simplement une mobilisation du fœtus. Vous voyez la rotation de la sonde qui permet de passer d'un plan à un autre. Và bằng cách di chuyển cái đầu dò siêu âm giữa đường cắt đứng dọc giữa và đường cắt ngang mặt để có được một cái đường cắt, có được một cái hình ảnh chuẩn xác để chẩn đoán các bất thường vùng mặt. Alors, il est indéniable que lorsque on a du liquide, lorsqu'il y a un peu d'excès de liquide sans avoir d'hydramnios, l'examen est beaucoup plus facile. Lorsqu'on a des oligoamnios ou lorsqu'on a des fœtus qui sont fléchis, dos en avant, où la face regarde en arrière, ben cet examen est difficile et il faut refaire, il faut attendre
et recommencer, voire quelques heures, voire quelques jours plus tard. Đó là lý tưởng nhất khi mà có thai nhiều ối như đào ối hoặc là có một cái lớp nước ối phía trước mặt thai nhi thì siêu âm dễ dàng hơn rất là nhiều so với lại cái trường hợp là có thể đầu thai nhi cúi quá hay là thai nhi mà có tư thế lưng trước. Trong trường hợp đấy thì khảo sát thực sự là khó khăn. Vì chúng ta có thể thực hiện nhiều lần, hẹn bệnh nhân đi lại rồi chúng ta thực hiện lại cái lần siêu âm sau để có thể chẩn đoán các bất thường vùng mặt thai nhi. Alors les plans de coupe, il y en a 3 sur le plan axial. Le premier passe par les orbites, le deuxième passe par le maxillaire supérieur et le troisième par la mandibule. Và bây giờ là 3 cái đường cắt ngang mặt. Thì thứ nhất là cái đường cắt mà đi qua 2 cái nhãn cầu, thứ hai là đường cắt đi qua xương hàm trên và thứ ba là đường cắt đi qua xương hàm dưới. Tương ứng với mỗi đường cắt này chúng ta sẽ có thể khảo sát được các cái thành phần khác nhau của mặt thai nhi. Et en utilisant ces différents plans, l'intérêt du triplan en particulier, associé au 4D, on peut voir sur le même plan de coupe, sur la même séquence de travail, ces différents plans. Và ông ấy lại nhấn mạnh lại cái lợi ích của cái đường 3 mặt cắt trong những cái máy siêu âm mới. Khi mà ông ta chỉ thực hiện có một lần siêu âm và một lần cắt thôi, nhưng mà lại có được 3 cái mặt cắt khác nhau để có thể khảo sát chuẩn xác hơn. Et là, il faut faire attention parce que on a tendance instinctivement à utiliser le surfacing dans un premier temps. Et il faut se méfier des images générées par le surfacing. Il suffit de modifier les gains, modifier l'intensité pour que l'image soit complètement différente. Và trong cái quá trình làm siêu âm thì cũng phải nên nhớ là đối với người siêu âm có kinh nghiệm ấy, thì và chúng ta cũng sẽ trở thành những người có kinh nghiệm. Nếu mà khi mà vừa siêu âm chúng ta vừa thực hành những việc điều chỉnh gain, điều chỉnh cái đậm độ của tia siêu âm để chúng ta có được những cái hình ảnh mà nó chuẩn xác nhất, rồi dần dần chúng ta sẽ có thể có được những cái đường cắt chuẩn hơn theo thời gian và chúng ta có thể chẩn đoán chính xác hơn. Alors cet examen au niveau du plan des orbites, d'emblée on peut être amené à retrouver un certain nombre d'anomalies. Comme ici là, avec une cataracte. Cette image est tout à fait normale puisqu'il s'agit de la petite artère, mais en mesurant l'interorbitaire, on peut d'emblée soit être dans un hypo ou un hypertaylorisme. Và đối với lại cái đường cắt đầu tiên, đường cắt ngang đầu tiên mà đi qua nhãn cầu thai nhi, chúng ta có thể nhìn thấy hình ở giữa là một cái trường hợp mà nó bị đục thủy tinh thể sớm. Cái hình ảnh ở phía bên phải ấy, thì nó chỉ đơn thuần là cái động mạch của thủy tinh thể thôi. Còn đối với một số những cái hình ảnh bên trên, chúng ta có thể đo kích thước của nhãn cầu cũng như là khoảng cách giữa hai nhãn cầu để chẩn đoán một số bệnh lý như là hai mắt gần nhau, hai mắt xa nhau. Alors les anomalies que l'on peut voir à cet étage-là sont relativement importantes et c'est la porte ouverte à un certain nombre d'anomalies génétiques et morphologiques, comme les anophtalmies, les microphthalmies, les hypotaylorismes. Và có một số những cái bệnh lý mà có thể phát hiện trên cái đường cắt này gợi nhớ cho chúng ta đến một số những cái chẩn đoán về hình thái học khác cũng như là chẩn đoán di truyền khác, ví dụ như một số bệnh lý không có nhãn cầu nhỏ, hai mắt gần nhau, hai mắt xa nhau hay đục thủy tinh thể. De temps en temps, on a des petites images additionnelles comme sur le cliché en bas à droite de dacryocystocèle qui peuvent être unies ou bilatérales. Và cái hình ảnh cuối cùng mà ông vừa chỉ ở góc dưới đấy, nó là cái nang túi lệ của thai nhi. Deuxième niveau, les os propres du nez. Alors ces os propres du nez, on les a systématiquement sur le plan sagittal. Và đối với lại cái xương sống mũi thai nhi thì chúng ta có thể chẩn đoán chính xác chủ yếu là bằng đường cắt đứng dọc giữa. Mais sous la forme d'un petit capuchon sur un trait hyperéchogène en sagittal, sous la forme d'un petit capuchon en plan axial que l'on retrouve à l'image de surfacing retravaillé osseux sous la forme d'un petit capuchon en regard de la suture métopique. Từ một cái hình ảnh đường cắt đứng dọc giữa chúng ta có thể nhìn thấy cái điểm canxi hóa, đó chính là xương sống mũi thai nhi, và từ cái mốt siêu âm 3 mặt cắt chuyển sang cái đường cắt ngang thì chúng ta có thể thấy cái hình ảnh của xương sống mũi đó, cũng như là với đường cắt tiếp tuyến với mặt chúng ta cũng nhìn thấy cái hình ảnh mà tạo thành cái hình giống như tam giác đấy, thì nó chính là hai cái xương sống mũi thai nhi. Et vous voyez que dès 16 semaines, on peut retrouver cette absence d'os propres du nez. En regard de la suture métopique, on ne retrouve pas ce petit capuchon osseux. Và ông ấy giới thiệu cái trường hợp 26 tuần phía dưới đấy là chúng ta có thể nhìn thấy là không có xương sống mũi. Le deuxième élément que l'on va étudier lorsqu'on est sur ce plan sagittal, c'est le calcul des différents angles du massif facial.
Và một cái ứng dụng khác của siêu âm mặt thai nhi đấy là đo các cái góc ở mặt thai nhi. Alors il y a un certain nombre que j'ai schématisé sur cette diapo entre le plan fronto-nasal, naso-mentonnier. Một số những góc đề cập đến như là góc trán mũi. Et en fonction de l'ouverture ou de la fermeture de ces différents angles, on pourra qualifier d'un front, d'un massif facial plat ou plutôt avec un rétrognatisme par exemple. Và từ cái góc đó chúng ta có thể chẩn đoán sớm những cái bất thường như là xương cằm nhỏ, xương hàm dưới tụt vào. Là, un petit exemple, simplement sur l'exploration du profil, on peut constater donc une anomalie au niveau des os propres du nez. Đó là không có xương sống mũi. L'interposition de la langue. Cái vị trí của lưỡi. Un épaississement du tissu cutané préfrontal. Và cái việc là dày da vùng trán trong phù thai. C'était une trisomie 21. Và đó là những cái dấu hiệu của trisomie 21. Alors, ces clichés-là de deuxième trimestre de trisomie 21, on les a de moins en moins parce que, avec les modifications du dépistage du premier trimestre, avec le NIPS, la mesure de la clarté nucale. Oui, je disais que ces images de dépistage de la trisomie 21, on les voit de moins en moins puisque maintenant le dépistage de la trisomie 21 s'est décalé vers le premier trimestre. Và đối với lại cái siêu âm trisomie để chẩn đoán hướng đến một cái bệnh lý trisomie 21 ở quý 2 thai kỳ này thì bác sĩ Pasco nói rằng là ngày càng chúng ta càng ít thực hiện siêu âm cái mặt cắt này để sàng lọc cho trisomie 21 hơn, bởi vì hiện tại thì sàng lọc trisomie 21 đã hoàn toàn thuộc về quý 1 thai kỳ với việc đo khoảng sáng sau gáy thường quy cho các thai để sàng lọc trisomie 21 rồi, nên thành ra đến quý 2 thì không còn cái đường cắt đứng dọc giữa để xem cái hình ảnh mặt nghiêng của thai này, không còn nhiều giá trị trong sàng lọc trisomie 21 nữa. Alors l'étude du profil en utilisant des techniques de coupe épaisse, on peut faire des dépistages relativement faciles, tels que un rétrognatisme comme je vous l'ai montré, un candélia de Lange, maladie de Crozon ou un anéisme thanatophore. Dès le premier trimestre, sur ce profil, pas dès le premier trimestre, au deuxième trimestre, sur les profils, on est intrigué par ces anomalies d'angle du massif facial. Và đối với lại cái siêu âm để đánh giá các cái góc như là góc mặt nghiêng vẫn có thể chẩn đoán cằm tụt và một số bất thường tầng trên, ví dụ như trong một số trường hợp như góc trên mặt mở để có thể chẩn đoán một số hội chứng như là cằm tụt, hội chứng Cruzon. On peut compléter ces études d'angle du massif facial sur le plan sagittal par l'étude des angles que forment le maxillaire supérieur et la mandibule dans la séquence de Pierre Robin, par exemple, où on voit très bien l'évolution sur une séquence de Pierre Robin de la mandibule par rapport au premier et au deuxième trimestre. Chúng ta có thể nhìn một cái trường hợp hội chứng Pierre Robin với cái hình ảnh siêu âm của xương hàm dưới, đây là cái mặt cắt giúp chẩn đoán hội chứng Pierre Robin. Alors, il y a un élément moi que j'aime bien dans la séquence de Pierre Robin, c'est l'étude des mouvements de la langue, parce que le massif facial, il est quelquefois difficile à apprécier, et c'est simplement sur l'étude des mouvements de la langue, alors on le voit peut-être pas très bien là sur là, le mouvement de la langue n'est pas horizontal, il est vertical, il remonte en arrière du maxillaire. Et ce simple fait-là d'avoir la langue qui remonte signe le défect qu'il y a sur la partie postérieure du maxillaire supérieur, qui indique et qui oriente vers la séquence de Pierre Robin. Một trong những cái hậu quả của hội chứng Pierre Robin để lại đối với lại cái thai nhi mà chúng ta lại có thể nhìn thấy được trên siêu âm 2D, đấy chính là cái sự thay đổi bất thường của cái vận động của lưỡi. Thông thường thì lưỡi thai nhi là đưa ra đưa vào, còn trong trường hợp Pierre Robin vì có tổn thương xương hàm trên và cái phần khẩu cái phía sau, chính vì lẽ đó nó để lại một khoảng trống và lưỡi thai nhi thay vì thò thụt đưa ra trước rồi rút lại thì nó lại đi lên trên, và đây là cái hình thái để chúng ta có thể chẩn đoán hội chứng Pierre Robin.
Alors, diversité des profils, on les retrouve dans un certain nombre de pathologies et d'anomalies, comme là, sur l'image de gauche, un alcoolisme fœtal. Alors là, les signes sont beaucoup plus fins. C'est une petite lèvre, c'est un profil particulier, un petit peu plat, qui peut orienter vers un alcoolisme fœtal, mais c'est l'histoire clinique qui va nous orienter. Les autres profils sont plus caractéristiques, avec des fronts plats, comme ici, avec une aprosencéphalie. Mais quelquefois, le fœtus, il a un caractère un petit peu joueur. Et on a cette séquence-là où on a un fœtus qui nous tire la langue de façon copieuse. Je ne sais pas si c'était un descendant d'Einstein. Và có một số những cái hình thái khác nhau của cái đường cắt mặt nghiêng. Thì trong một số trường hợp chúng ta có thể thấy như là cái trán phẳng gặp trong những hội chứng đầu nhỏ. Còn có một số trường hợp thì thai nhi nó gần như là trâu ngươi chúng ta khi mà nó thè lưỡi ra như vậy. Và tuy nhiên rằng là nếu mà khảo sát kỹ thì có thể đấy không phải là bất thường. Alors, on descend bien sûr d'un cran, l'étude du palais qui peut se faire soit en 2D direct, où on va essayer de distinguer le palais osseux du palais membranaire. Và đối với lại khảo sát vòm hàm thì chúng ta cần phải phân biệt giữa khẩu gáy cứng và khẩu gáy mềm. Khẩu gáy cứng phía trước và canxi hóa hơn, còn khẩu gáy mềm phía sau đấy. Et j'avoue volontiers utiliser le triplan en faisant de bons plans de coupe et un bon réglage de la machine qui permet d'explorer ce palais de façon particulière, en utilisant en particulier les coupes épaisses. Và từ cái đường cắt 3 mặt cắt, sau khi mà có điều chỉnh một chút về cái đậm độ của tia siêu âm thì chúng ta có thể có được một cái đường cắt chuẩn. Và từ đó chúng ta có thể khảo sát được cái xương khẩu cái chuẩn hơn. Alors pourquoi parler du palais? Parce que c'est la porte ouverte à toute la séquence, j'appelle ça une séquence, des anomalies du palais, c'est-à-dire les fentes labiopalatines. Và đối với lại cái khi chúng ta khảo sát cái xương khẩu cái, bởi vì hầu hết là cái tổn thương của xương khẩu cái thì nó gặp trong những cái trường hợp mà có kèm theo khe hở môi khẩu cái. Et pour les comprendre, il faut se rappeler des images d'embryologie pour essayer de comprendre les différentes classifications de fentes labiopalatines qui peuvent être la simple fente labiale ou des simples anomalies du palais postérieur. Bởi vì là quay trở lại cái thời kỳ, nhắc một chút về thời kỳ phôi thai học thì rõ ràng là cái khe hở môi kèm với lại khe hở của xương khẩu cái thì có thể nó đi kèm với nhau. Alors il y a un certain nombre de classifications, je les ai retrouvées, qui peuvent être anatomiques ou chirurgicales en fonction un petit peu de l'évolution et des différentes techniques. L'important de l'échographie au cours de la grossesse pour le dépistage des anomalies des fentes labiopalatines, c'est de donner aux chirurgiens quelques indications sur la nature et sur l'importance de l'anomalie au niveau du palais. Và đối với những thông tin mà khi mà chúng ta siêu âm chẩn đoán trước sinh thì đưa ra cho các bác sĩ phẫu thuật vùng hàm mặt thai nhi để họ có những cái phương án để có thể gọi là đón thai nhi ra và có thể là đưa ra những phương án phẫu thuật. Chúng ta phải thảo luận với bác sĩ về gọi là thẩm mỹ vùng hàm mặt để có thể đưa ra thông tin kỹ lưỡng hơn. Et on peut très bien passer à côté d'une fente labiopalatine. Regardez ce cliché-là qui semble à peu près normal. Or, en fait, il y avait une belle fente bilatérale. Từ cái đường cắt đứng dọc giữa thì dường như là không phát hiện ra bất thường gì, nhưng đến khi chuyển sang đường cắt tiếp tuyến với mặt thì lại thấy rằng là có gọi là khe hở môi hai bên. On retrouve ici avec la reconstruction 3D. Un autre exemple où on a l'impression d'avoir une fente labiale simple, mais lorsqu'on étudie bien, lorsqu'on fait ces coupes épaisses, on se rend compte qu'effectivement le palais est ouvert sur toute sa profondeur. On a la langue ici qui remonte dans la partie où le défect au niveau du maxillaire. Đối với lại cái hình ảnh siêu âm đó, lúc đầu ông ấy cũng chỉ nghĩ là một cái khe hở môi thông thường thôi. Tuy nhiên là khảo sát sâu hơn để thấy rằng là cái xương khẩu cái nó hoàn toàn mở ra. Và chính vì đó là lưỡi nó choán chỗ vào chỗ đó và lưỡi nó đi lên giống như trong trường hợp Pierre Robin vậy. Alors les classifications, je vous en ai parlé, qui peuvent être anatomiques et lorsqu'on revoit les images d'embryologie, on comprend très bien qu'en fonction de l'importance de l'anomalie de la fermeture sur cet élément facial, ce que l'on peut avoir comme anomalie. Rằng là cái việc khe hở môi hàm xương khẩu cái thì nó có xuất phát từ thời kỳ phôi thai, và chính vì để hiểu biết rõ về cái đó chúng ta mới có thể phân loại được các cái hình thái về tổn thương khe hở môi xương khẩu cái. Alors, j'avais retrouvé un papier qui est un petit peu ancien, mais qui résume bien le fait que lorsqu'il y a une anomalie de la face, il ne faut pas hésiter à déclencher
tous les éléments de l'étude génétique. Et nous, systématiquement maintenant, lorsqu'on a une anomalie de la face, on demande une consultation avec les généticiens, car c'est la porte ouverte. Je vais vous montrer la liste d'anomalies de fente labiopalatine, de syndromes dans lesquels on peut avoir des anomalies de la face. Et Và hãy nhớ rằng là trong cái trường hợp này thì cần phải thảo luận với các cái chuyên gia về di truyền học, bởi vì rằng là cái khe hở môi hàm mặt có thể nằm trong các cái hội chứng và các cái bất thường về di truyền khác nhau. Chính vì đó là chỉ có gọi là thảo luận với họ thì chúng ta mới có thể gọi là đưa ra một cái kết luận, là một cái gọi là hướng chẩn đoán chuẩn xác về di truyền cho thai nhi. Et on voit très bien que s'il y a dans la famille une anomalie de la face, on peut le retrouver et le pourcentage de risque de réapparition de cette anomalie est beaucoup plus important. On passe de quelques pourcents à plus de 10%. Bởi vì là cái này nó có tính chất liên quan đến di truyền, chính vì đó là có thể là nó mắc lại đối với lại kể cả là trong trường hợp mà nó không có nguyên nhân. Chính vì đó là ông nói rằng có với trên cái bảng đấy có tỷ lệ 10% là đứa trẻ thứ hai có thể sẽ mắc lại cái tổn thương khe hở môi hàm mặt. Vous voyez, dans cette famille où l'étude génétique a semblé montrer que ça touchait essentiellement que les filles. Và đó thì ở bên đó người ta còn vẽ ở cây phả hệ ra nữa để người ta tìm hiểu xem là cái khe hở môi hàm mặt liên quan đến yếu tố gia đình như thế nào. Et ça a posé un petit problème de génétique parce que dans la série complète de la famille, il y avait un garçon. Et on n'a pas d'explication première. Est-ce que ça touchait plus que les filles que les garçons? Alors peut-être que maintenant, avec les nouvelles techniques d'études génétiques, je pense à l'exome, on peut peut-être arriver à montrer un petit peu pourquoi il y a cette distinction fille-garçon. Ngày xưa, đối với lại cái trường hợp này thì là có đến 4 nữ bị khe hở môi hàm mặt trong tiền sử. Nhưng sau đó thì lại xuất hiện một trường hợp nam giới bị khe hở môi hàm mặt và người ta không thể giải thích ngay lập tức cho gia đình bệnh nhân được. Nhưng mà hy vọng là với người ta chưa thể tìm ra cái hội chứng di truyền nào liên quan đến cái trường hợp gia đình này, nhưng người ta hy vọng là trong tương lai với lại những cái giải trình tự gen, với lại những cái xét nghiệm mà giải trình tự exome thì chúng ta có thể tìm được nguyên nhân và đưa ra lời giải thích cho gia đình thai phụ. Vous voyez la liste complète des syndromes dans lesquels on peut avoir une anomalie de la face. Je ne vais pas vous tous les détailler. Ông ấy liệt kê tạm thời một số những cái bất thường, một số những cái hội chứng liên quan đến khe hở môi hàm mặt. Alors, dernier élément de l'étude de la face, c'est l'étude des oreilles. Và cuối cùng là ông ấy chuyển sang nói về cái hình ảnh xương của vành tai. Et quel que soit le trimestre, que du premier au troisième trimestre, où on a une modification de l'aspect pourtour de l'oreille qui a tendance à s'ourler de plus en plus, c'est-à-dire à avoir sa forme définitive. Et lorsqu'on compare une image en triplant avec une oreille d'un petit bébé, on a la bonne concordance quelquefois entre les deux. Có thể siêu âm tai thai nhi ở bất kỳ quý thai nào, tuy nhiên là cái hình ảnh siêu âm dễ nhận thấy nhất đấy là quý 3 thai kỳ. Sau khi mà siêu âm hàm mặt thì cũng vẫn trên có thể là siêu âm cái mốt 3 mặt cắt đấy, thì ông có thể là ghi nhận cái hình ảnh vành tai rõ nét như vậy. Moi je trouve que l'examen de l'oreille c'est l'examen le plus difficile de la face parce que cet examen, il est souvent difficile parce que l'oreille est plaquée contre la paroi lorsqu'il n'y a pas beaucoup de liquide. Et des petites anomalies comme l'exemple ici, le voir en anténatal, c'est très difficile. Là cái siêu âm vành tai là cái siêu âm khó nhất khi khảo sát mặt thai nhi, bởi vì nhiều khi là tư thế thai, rồi nhiều khi là em bé nó úp tai vào thành cơ tử cung, hoặc là trong trường hợp nước ối nó không đủ chúng ta có thể khảo sát, hoặc là một số những cái bất thường tai nó nhỏ quá và chúng ta không khảo sát được trên siêu âm. Chính vì đó siêu âm tai thai nhi là thực hiện cẩn thận vì nó khó nhất ạ. Alors moi je termine toujours l'examen de la face par l'étude des flux. Và cuối cùng là trước khi kết thúc phần khảo sát mặt thì là sẽ siêu âm Doppler để xem cái dòng chảy từ mũi miệng của thai nhi. Ça, en particulier pour vérifier la perméabilité des couanes. En particulier pour vérifier la perméabilité des couanes, c'est-à-dire au niveau nasal. Vâng, có nghĩa là với cái hình ảnh đó thì ông ấy nói là khảo sát cái dòng chảy đi qua lỗ mũi sau. Donc voilà, je remercierai beaucoup d'images que j'ai présentées sont issues de biblio. Je ne les ai pas tous notés, mais bon, ils seront remerciés par cet examen-là.
Và để có thể khảo sát tốt hơn thì có một số những cái tài liệu mà hoàn toàn bằng tiếng Pháp, thì ông ấy giới thiệu những cuốn sách trên đó. Terminer par les quelques images en 4D sur l'expression de ces fœtus. Et là aussi, il faut être très prudent. Lorsque je voyais les images ce matin, j'étais étonné de la qualité de certaines images. Và Voilà. một số những cái hình ảnh mặt mà ông ấy muốn giới thiệu. Merci bien. Dạ, cảm ơn ạ. Merci beaucoup. Cũng xin tóm tắt một tí.